Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Chúng tôi xuất hiện trong vụ án sát nhân thiên hồn. Những người bị nhắm đến sẽ đột tử vào ngày thứ 3. Xương cốt cũng không còn. Tôi là nhân chứng của vụ án mạng thứ 12. Tên sát nhân đã phát hiện ra tôi. Hắn muốn giết tôi để diệt khẩu, nhưng tôi đã nói một câu. Câu nói đó đã khiến tên sát nhân tàn bạo cuối cùng buông tha cho tôi. Sau đó tôi phát hiện, chính câu nói đó là lý do tôi sống sót. Vào ngày thứ 2 sau khi tôi chứng kiến vụ án, kẻ sát nhân liên hoàn bị bắt. Hắn thần kinh bất ổn, không thừa nhận bất kỳ vụ án nào liên quan đến hắn. Hắn cực lực phủ nhận tội ác giết người, phi tang xác. Nhưng thực tế, tội lỗi hắn gây ra nặng tựa núi. Trong chưa đầy nửa tháng, đã có 12 nạn nhân và hơn 10 người mất tích. Phương thức sát hại của hắn là khiến nạn nhân bất ngờ đột tử trong đêm. Đến ngày thứ 3, chỉ còn lại những vết máu sót lại. Còn những người mất tích thì như tan vào không khí, hoàn toàn không để lại dấu vết. Không ai tin lời nói của hắn, bởi vì hắn bị bắt tại hiện trường vụ án thứ 12, với bằng chứng đầy đủ, không cách nào chối cãi. Nhưng vào ngày thứ 3 sau khi bị bắt, hắn đột ngột đột tử. Giống như các nạn nhân, thi thể của hắn bị phát hiện trong tình trạng không toàn vẹn. Điều đáng sợ hơn là số người mất tích vẫn tiếp tục tăng lên, bao gồm cả những người điều tra vụ án này. Thám tử Tư, thậm chí là ông Can. Vụ việc không chấm dứt khi tên sát nhân bị bắt và chết bất ngờ. Ngược lại, càng ngày càng nghiêm trọng hơn, thị trấn trở nên rối loạn. Mọi người ai cũng hoang mang sợ hãi, lo rằng mình sẽ là nạn nhân tiếp theo. Là người sống sót duy nhất trong vụ án mạng liên hoàn, tôi bị một số người gọi là kẻ may mắn, nhưng lại bị người khác nghi ngờ là thủ phạm. Nhưng tôi chỉ là một người bình thường như bao người khác. Tính cách khép kín và sự liên quan của tôi với vụ án mạng chỉ là ngẫu nhiên. Hôm đó, tôi hoàn toàn không nên, tuyệt đối không nên đẩy cánh cửa đó ra sau khi nghe thấy tiếng động lạ. Những gì tôi nhìn thấy là một cảnh tượng không thể nào quên. Sau đó, tôi liên tục bị điều tra và thẩm vấn. Tôi đã cố gắng làm rõ mọi chuyện, nhưng vẫn có người không muốn buông tha tôi. Một tuần sau vụ án mạng, một thám tử Tư tên Trương Khâm Trạch tìm đến tôi. Hắn giống như một con cá mập lạc lối, ngửi thấy mùi máu tanh lâu ngày. Hắn bắt đầu hỏi tôi về tiếng động khi đó mà không kể nơi trốn, cố tìm lỗ hổng trong lời nói của tôi để chứng minh rằng tôi là kẻ chủ mưu phía sau. Hắn nghiêm trọng ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của tôi, thậm chí còn có thể khiến tôi mất việc. Tôi không thể chịu nổi nữa, cuối cùng đã đuổi thẳng Trương Khâm Trạch. Tất cả những gì tôi biết, tôi đã nói hết với ông có thể hỏi rồi. Họ. Nhưng ông Can đã ghi chép lời khai của tôi khi đó cũng rời đi rồi. Điều này thật nằm ngoài dự đoán. Dù tôi giải thích thế nào đi nữa, Trương Khâm Trạch vẫn tiếp tục quấy rầy tôi. Nếu bạn nói sự thật và chứng minh lời nói của bạn là đúng, tôi sẽ giúp bạn loại bỏ nghi ngờ và không làm phiền bạn nữa. Tôi không chịu nổi nữa. Cuối cùng, tôi đành đồng ý nói chuyện rõ ràng với hắn. Đây là lần đầu tiên tôi đồng ý cho một người khác vào nhà mình. Nhà tôi ở khu Bồng Hồ, một căn nhà nhỏ rất cũ kỹ. Trương Khâm Trạch không giấu nổi sự châm biếm. Ôi trời, thật là nghèo nàn. Hóa ra vặn cái ổ khóa cũng đủ gãy tay. Tôi chỉ có đủ tiền để trả tiền thuê nơi này. Người như hắn dĩ nhiên sẽ không để mắt đến chỗ này. Nhưng khi tôi mở cửa, biểu cảm khinh thường của hắn lập tức thay đổi. Không đợi tôi đồng ý, hắn đẩy tôi sang một bên rồi bước vào nhà, nhìn khắp nơi. Ồ, là người thật à? Nhỏ bé thế này, bạn ăn cái gì vậy? Tôi cúi xuống nhìn bụng mình, nơi đang kêu u cục, rồi gượng cười một cách lúng túng. Nhờ phúc của ông đấy, tôi đã 2 ngày không được ăn uống tử tế rồi. Ánh mắt của Trương Khâm Trạch lóe lên một tia suy đoán. Hắn không tiếp tục bàn về chủ đề đó, mà hỏi thẳng tôi. Bạn đã gặp chuyện gì vào ngày hôm đó? Tôi hôm đó sao à? Tôi chỉ biết chạy thoát thân, đúng ra tôi không nên mở cánh cửa đó. Cái gì cơ? Trương Khâm Trạch nghiêm túc hẳn lên, hỏi dồn dập như thẩm vấn tội phạm. Cửa nào, nạn nhân đã vào nhà cô à? Đúng vậy, tôi bực bội vò đầu. Nếu biết trước chuyện này, tôi nên làm ngơ như không nghe thấy gì. Trương Khâm Trạch càng hứng thú. Ồ, vậy bạn đã nghe thấy gì? Tôi nghe thấy. Khoan đã. Trương Khâm Trạch cắt ngang lời tôi, nhìn chằm chằm vào cổ tôi như phát hiện gì đó. Rốt cuộc bạn đang giấu cái gì? Sao thôn thế này? Anh định làm gì đây? Trương Khâm Trạch phớt lờ câu hỏi của tôi, ánh mắt lại lướt qua căn phòng một lần nữa, nhưng chẳng phát hiện được gì.
hắn lại quay trở về chủ đề trước. Được rồi, bạn nói tiếp đi. Tôi hít sâu một hơi, lược bớt tất cả các chi tiết. Tôi nghe thấy tiếng động lạ, rồi bước đến cửa đối diện. Cửa không khóa, tôi liếc vào trong. Bị tên sát nhân phát hiện và suýt bị rớt. Sau đó tôi thoát được và báo ông Cam, hắn đã bị bắt. Khoan đã. Trương Khâm Trạch không chịu nổi sự qua loa của tôi. Bạn không định lấy chuyện này để lừa mấy đứa trẻ con đâu nhỉ? Cảnh sát cũng không dễ bị lừa vậy. Tôi nói toàn bộ sự thật mà. Đừng có nói dối với tôi. Nói thật đi, nếu không tôi sẽ tố cáo bạn. Nói rằng bạn chính là hung thủ. Bạn biết tôi có đủ mối quan hệ mà. Tôi biết chứ. Làm thám tử tư ở trấn Phiến Vân này, ai chẳng có hậu thuẫn, cả chính lẫn tà đều có mặt. Nhưng mà đối phó với kẻ hèn mọn như tôi, điều đó không khó với họ. Tôi bất lực hỏi. Tôi nói sự thật mà. Rốt cuộc ông muốn thế nào? Kể lại từ đầu, kể chi tiết. Không được bỏ sót dù chỉ một chi tiết. Đừng nghĩ qua loa với tôi. Tôi khát nước. Cho tôi một ly nước trước đã. Trương Khâm Trạch ngồi trong phòng, có vẻ hơi nóng, rồi ra lệnh. Cho tôi một ly nước nữa. Tôi đành phải rót thêm nước cho hắn. Hắn không khách sáo, uống hết cả ly nước trong một hơi. Uống xong, hắn nhíu mày, kéo cổ áo. Nào, kể từ lúc cô về nhà ngày hôm đó đi. Tôi vừa hồi tưởng vừa sắp xếp ngôn từ. Hôm đó tôi đi làm bình thường, nhưng do mắc một sai lầm nhỏ nên về muộn. Lúc tôi về thì trời đã tối. Khi đi đến hành lang, tôi đột nhiên nghe thấy tiếng nhai nhóp nhép rất lạ. Tiếng nhai nhóp nhép lạ. Trương Khâm Trạch đứng dậy, có vẻ rất khát nước, rót thêm một ly nước cho mình. Rốt cuộc đó là âm thanh gì? Rồi sau đó, chuyện gì xảy ra? Chỉ là tiếng nhai nhóp nhép, nhưng rất chói tai. Người bình thường ăn uống sẽ không phát ra tiếng to như vậy. Vậy nên bạn lập tức đến trước cửa đối diện và đụng phải hung thủ. Tôi lắc đầu. Tôi trở về nhà. Nghe câu trả lời này, hắn không ngạc nhiên. Tôi biết bạn không thích gây sự với hàng xóm, và tôi cũng nghe nói mối quan hệ của bạn với họ cũng chẳng thân thiết. Tay tôi vô thức siết chặt thành nắm đấm. Tôi đã biết hắn điều tra tôi, nhưng không ngờ hắn biết chi tiết như vậy. Tôi không nói dối, và tôi cũng không thích can thiệp chuyện người khác, dù rất tò mò. Tôi cũng không đến xem. Tôi trở về nhà, định tắm rửa và đi ngủ. Nghe tôi nói vậy, Trương Khâm Trạch có vẻ tin rằng tôi không nói dối. Rồi sau đó thì sao? Âm thanh bên đó càng lúc càng lớn. Tôi nằm trên giường rất lâu nhưng không tài nào ngủ được. Hôm sau tôi còn phải đi làm. Tôi vừa bị sếp phê bình, không muốn lại mắc lỗi nữa. Vậy nên tôi quyết định nhắc nhở bên đó nhỏ tiếng hơn. Tôi lấy hết can đảm bước ra khỏi cửa, đi đến trước cửa phòng đối diện. Cửa của họ không khóa. Cũng là lý do tiếng ồn vọng ra lớn như vậy. Xem ra tên sát nhân này rất ngông cuồng. Cửa không khóa mà dám hành động. Rồi sao nữa? Cửa không khóa nhưng chỉ khép hờ. Tôi nhìn qua khung cửa vào trong nhưng chẳng thấy gì. Âm thanh vẫn rất rõ ràng. Tôi đã định quay về, không muốn bước vào. Rồi sao nữa? Tôi đột nhiên ngửi thấy một mùi hương. Mùi gì? Một mùi thơm rất đặc biệt, tôi chưa từng ngửi thấy trước đây. Tôi không biết mô tả thế nào. Chỉ biết nó rất thơm, cực kỳ thơm. Một mùi thơm ẩm ướt. Mùi thịt à? Có phải là một mùi thơm đặc biệt của thịt không? Trương Khâm Trạch ngắt lời tôi, bật dậy khỏi ghế. Đúng vậy, ông đã từng ngửi thấy ở đâu chưa? Hắn không trả lời câu hỏi của tôi, ánh mắt đầy khó chịu và nóng nảy. Nói tiếp đi. Được rồi. Tôi cảm thấy mùi hương đó quá hấp dẫn. Chưa bao giờ ngửi thấy thứ gì thơm đến vậy. Tôi chưa bao giờ ăn sơn hào hải vị, nên không nhận ra đó là gia vị gì. Nhưng hương thơm đó rất đậm đà, quyến rũ. So với mùi đó, những món tôi từng ăn đều như rác rưởi. Tôi muốn biết đó là gì. Và cơ thể tôi dường như không thể kiểm soát, vô thức bước vào căn phòng đó. Rồi tôi nhìn thấy một cảnh tượng khó quên nhất đời. Nhớ lại cảnh tượng đêm đó, tôi vẫn còn cảm thấy kinh hãi. Sau khi lấy lại bình tĩnh, tôi tiếp tục kể. Tôi thấy hàng xóm của mình, người vừa bị sát hại trước đó. Hắn nằm trên sàn, máu chảy lênh láng. Phần thân đã không còn nguyên vẹn. Xung quanh là những mảnh thi thể rời rạc, hoàn toàn giống một hiện trường vụ sát nhân. Tôi định bỏ chạy, nhưng đã quá muộn. Tôi bị kẻ sát nhân phát hiện. Hắn lao đến cực nhanh, bóp chặt cổ tôi.
Tôi kéo cổ áo xuống, lộ ra vết sẹo nơi tôi từng bị bóp cổ và chảy máu. Đây là bằng chứng tôi suýt bị rớt chót đêm đó. Nhưng hắn đã không rớt bạn. Tôi nghe nói hai người đã vật lộn một lúc. Hắn tha mạng cho bạn. Sau đó hắn đã thả tôi đi. Làm thế nào bạn làm được điều đó? Tôi đã suýt bị hắn rớt. Khi hắn bóp cổ tôi đã cố gắng vùng vẫy để sống sót. Tôi đá trúng xương sườn của hắn. Cả hai cùng ngã xuống sàn đầy máu trơn trượt. Lợi dụng khoảnh khắc đó, tôi cố chạy trốn, nhưng lại bị hắn nắm lấy chân. Hai chúng tôi tiếp tục giằng co. Tôi cầu xin hắn tha mạng, nói rằng tôi sẽ báo ông can và xin hắn buông tha. Nhưng hắn không nghe một lời nào. Cho đến khi... Nói nhanh lên. Tôi đã nói với hắn một câu. Tôi nhìn Trương Khâm Trạch, cố quan sát phản ứng của hắn. Khi tôi sắp nói ra bí mật, Trương Khâm Trạch đột nhiên đổi chủ đề. Hắn nói một câu kỳ quặc. Sao thơm thế này? Cái gì? Tôi đã ngửi thấy mùi thơm mà bạn nói đến. Ánh mắt của hắn bắt đầu thay đổi. Sự tỉnh táo nhường chỗ cho một cơn cuồng loạn. Bình tĩnh vốn có đã hoàn toàn biến mất. Rốt cuộc cô đang giấu thứ gì? Tôi không biết ông đang nói gì. Vẫn định lừa tôi sao? Đêm đó, bạn đã làm gì phải không? Có phải bạn đã đạt được thỏa thuận nào đó với kẻ sát nhân không? Sau đó cất giấu thứ gì đó, nói mau. Tôi không làm gì cả. Ông đừng hỏi tôi nữa. Trương Khâm Trạch không còn tin lời tôi. Hắn cảm thấy rất nóng, uống cạn ly nước thứ 3 ngay lập tức. Sau đó, hắn bước nhanh tới đứng trước mặt tôi. Hắn đẩy tôi ngã xuống sàn, như một con chó, hắn bắt đầu đánh hơi khắp phòng. Ông đang làm gì vậy? Im đi. Không thấy gì bất thường bằng mắt thường. Trương Khâm Trạch bắt đầu gõ tay lên tường và sàn nhà. Không có gì ở đó cả. Tôi vừa nói xong, tay của Trương Khâm Trạch đã chạm vào tường. Hắn gõ vài cái, bức tường trong căn nhà cũ kỹ nơi tôi ở. Rất yếu, chỉ có một lớp mỏng ngăn cách. Tường bắt đầu rung lên. Trương Khâm Trạch có vẻ đã định vị được nguồn mùi lạ. Hắn chỉ tay về phía căn phòng kế bên. Không có gì, tôi biết mà. Bạn đúng là một kẻ vô dụng. Hắn chót là vì bạn, đúng không? Bạn không hề có một lời thật. Bạn chính là kẻ đồng lõa của tên sát nhân. Tôi không phải. Tôi không hiểu ông đang nói gì. Đây là đồ của tôi, không phải thứ gì khác. Đừng có vu khống, đừng nói linh tinh. Trương Khâm Trạch dường như trở nên điên loạn. Hắn nhấc ghế lên và đập mạnh vào tường. Tôi vội chạy tới ngăn hắn lại. Đây là nhà tôi. Nhưng Trương Khâm Trạch khỏe hơn tôi nhiều. Hắn chỉ cần vung tay, đã hất tôi ngã văng ra một bên. Không lâu sau, bức tường đã bị đập thủng. Một lỗ lớn đủ để một người chui qua. Trương Khâm Trạch không chờ đợi, lập tức chui vào. Ngay sau đó, hắn đứng sững lại tại chỗ. Bên trong là một căn phòng trống, được chất đầy các lọ chai và thiết bị hóa học. Ở giữa phòng là một chiếc ghế. Trên đó có một thi thể khô quắt. Đó là một thi thể khô quắt không rõ đã chết bao lâu. Không khí trong phòng đầy mùi thối rữa và mục nát. Sau một lúc đứng lặng, ánh mắt Trương Khâm Trạch chuyển đến chiếc bàn thí nghiệm cạnh thi thể. Ngay khi nhìn thấy bát canh thịt trên bàn, Trương Khâm Trạch như một con thú đói gặp mồi. Bản năng nguyên thủy trong hắn bùng phát. Đôi mắt hắn sáng rực lên sự phấn khích. Nhưng hắn cũng biết rõ, môi trường kỳ lạ này và bát canh kia tiềm ẩn nguy hiểm chết người. Trương Khâm Trạch nắm chặt tay để giữ bình tĩnh, đứng yên như bị đóng băng tại chỗ. Còn tôi, lúc này, bỏ đi lớp vỏ nhút nhát và để lộ vẻ tự mãn. Tôi chờ đợi sự giằng xé nội tâm của hắn đi đến hồi kết. Cuối cùng, dục vọng trong hắn đã thắng. Trương Khâm Trạch lao tới bát canh thịt, uống cạn nó như kẻ khát nước. Hàm ơn, đây là của tôi. Dù biết rõ bát canh có vấn đề, Trương Khâm Trạch vẫn không thể cưỡng lại bản năng. Hắn uống cạn và tận hưởng từng giọt cuối cùng. Cuối cùng, hắn còn dùng lưỡi liếm quanh mép bát. Động tác và biểu cảm khiến người khác sởn gai ốc. Tôi thở dài, thản nhiên nói. Thật ra, tôi không giỏi đóng kịch lắm. Ông đoán đúng rồi. Tôi thực sự đã nói dối rất nhiều. Nhưng ông đoán sai ở một điểm. Đúng vậy, kẻ sát nhân thực sự là tôi. Trương Khâm Trạch với cơ thể cứng đờ run lên vì phẫn nộ. Dù chiếc bát đã cạn kiệt, hắn vẫn như bị phong ấn, không thể cử động. Hắn cố gắng khơi dậy chút lý trí còn sót lại, muốn nổi giận với tôi, nhưng tất cả đều vô ích. Hắn chỉ có thể trợn trừng mắt nhìn tôi. Tôi cười nhạt. Một kẻ lừa đảo vĩ đại. Không đúng lắm nhỉ, tôi chỉ giấu phần lớn sự thật mà thôi. Ví dụ như, ông đã đoán đúng.
Kẻ sát nhân thật sự của vụ án đó chính là tôi, không sai. Cơ thể cứng đờ của Trương Khâm Trạch run lên, như muốn bùng nổ trong phẫn nộ. Tôi thực sự rất thích dáng vẻ giận dữ bất lực đó của hắn. Muốn biết tôi làm thế nào không? Thật ra, đó cũng chỉ là ngẫu nhiên. Khi bạn không có tiền, không có địa vị, bạn thậm chí không có quyền tự bảo vệ mình. Công việc cũng rất khó tìm. Mỗi ngày trôi qua trong vô vọng, làm những công việc nặng nhọc nhất. Cho đến một ngày, một người tìm đến ta, lúc đó như một cái xác không hồn, và muốn thực hiện một giao dịch. Ta chỉ vào thi thể khô quắt kia và giải thích. Hắn chính là người đã đến tìm ta. Tên hắn là Diêu Minh. Hắn là một nhà hóa học thiên tài, nổi danh từ khi còn trẻ. Hắn giữ một vị trí cao trong công ty dược phẩm. Những phát minh của Diêu Minh rất phi thường. Nhờ vào nghiên cứu của hắn, công ty dược phẩm nơi hắn làm việc trở thành một tập đoàn toàn cầu. Nhưng ông chủ của công ty lại tráo trở. Không chỉ từ chối chia cổ phần xứng đáng cho Diêu Minh, mà còn chiếm đoạt tất cả các nghiên cứu của hắn về danh nghĩa của công ty. Chỉ chi trả một khoản tiền thưởng nhỏ để bù đắp. Điều làm Diêu Minh tuyệt vọng hơn là nhiều năm làm việc quá sức, tiếp xúc lâu dài với hóa chất, khiến hắn mắc phải căn bệnh ung thư. Khi hắn đến bệnh viện kiểm tra, mọi thứ đã quá muộn. Vì vậy, hắn đã tìm đến tôi. Hắn để lại toàn bộ tài sản của mình cho tôi. Đổi lại tôi phải giúp hắn thực hiện kế hoạch báo thù. Lúc đó, tôi đã mất hết hy vọng vào cuộc sống, không nhìn thấy tương lai. Khi Diêu Minh đưa ra lời đề nghị, tôi gần như không hề do dự mà đồng ý. Tôi cũng muốn có một cuộc sống tốt đẹp. Tôi chỉ vào bát canh bên cạnh Trương Khâm Trạch. Đây là chất độc mà Diêu Minh đã dồn cả cuộc đời để chế tạo. Trừ tôi ra, bất kỳ ai uống nó cũng đều sẽ phải chết. Để thuận tiện, Diêu Minh đã chuyển đến sống ngay cạnh tôi, dùng quãng đời ngắn ngủi còn lại để hoàn thành loại độc dược này. Sau đó, tôi bắt đầu thử nghiệm ngay lập tức. Nạn nhân đầu tiên của tôi là một kẻ ăn xin xui xẻo. Tôi thử đưa cho một người ăn mày một miếng thịt nướng đã tẩm độc. Anh ta ngay lập tức ăn ngấu nghiến miếng thịt. Anh ta chết rất thảm. Ngay cả khi hấp hối, anh ta vẫn điên cuồng ăn. Máu chảy ra khắp cơ thể, nhưng vẫn cứ ăn, vẫn tiếp tục ăn. Hồi tưởng lại cảnh đó, tôi vẫn cảm thấy thật thú vị. Tuy nhiên, tôi đã đánh giá thấp sức mạnh của chất độc. Sau khi người ăn mày chết, ngay lập tức xảy ra náo loạn. Không phải vì có người chết mà gây ra sự tò mò, mà bởi vì thi thể của anh ta phát ra một mùi hương vô cùng hấp dẫn. Một người ăn mày khác gần đó ngửi thấy mùi thơm này, như bị một linh hồn ma quỷ nhập vào, bị thu hút lại gần. Sau đó anh ta bắt đầu ăn xác chết. Lúc đó tôi đã đoán, cơ thể cũng chứa chất độc. Ánh mắt của Trương Khâm Trạch mở lớn, đầy vẻ không tin và hoang mang. Tôi biết anh ta rất tò mò. Tại sao tôi có thể chống lại sự cám dỗ chết người này? Giả vờ thần bí, tôi giải thích. Bởi vì tôi bẩm sinh không có vị giác và khứu giác. Đó cũng là lý do Diêu Minh tìm đến tôi. Bản thân Diêu Minh vì ung thư đã mất khả năng ngửi và nếm. Tôi đã nói rồi anh trước đó. Mọi mô tả của tôi về mùi và vị đều là bịa đặt. Dựa trên phản ứng của anh, có lẽ tôi đã mô tả khá chính xác. Trương Khâm Trạch dường như rất giận dữ, cố gắng phản kháng, muốn đánh trả, nhưng không làm được gì cả. Tôi tiếp tục nói chậm rãi. Tôi đã mang thi thể của những người ăn mày đó về và báo cáo kết quả với Diêu Minh. Dường như anh ta đã dự đoán được kết quả nên ánh mắt không có gì dao động. Anh ta chỉ dặn tôi, sau khi giúp anh ta trả thù, không được làm dụng chất độc này. Sau khi giao phó những lời đó, cuộc đời của Diêu Minh cũng đến hồi kết. Trước khi ra đi, anh ta nói với tôi, số tiền tiết kiệm của anh ta đã được đổi thành vàng thỏi, giấu trong lớp trần giả của căn phòng thuê này. Khi tôi giúp anh ta trả thù, tôi có thể tận hưởng tài sản đó. Nghĩ đến số tài sản khổng lồ này, khóe miệng tôi bất giác nở một nụ cười đắc thắng. Tôi nhìn Trương Khâm Trạch đầy tự mãn. Những người mất tích đã biến mất theo cách đó. Ai mà ngờ được lại là tôi, một kẻ vô danh tiểu tốt, một người mờ nhạt, hèn mọn ở dưới đáy xã hội. Liên quan đến vụ án mạng, chính tôi đã cố ý đặt những thức ăn có tẩm độc trong nhà của họ. Tôi làm thế để giúp Diêu Minh trả thù. Thậm chí tôi còn giả vờ để qua mặt bảo vệ ở khu của ông chủ hắn. Nhưng tôi cũng không phải là ác quỷ. Ngoài việc trả thù cho Diêu Minh, những người khác bị tôi rớt đều là những kẻ từng có thù oán với tôi, hoặc là những kẻ coi thường tôi. Tôi thở dài một tiếng. Hàm ôm, người học sinh trông giống hệt tôi không chỉ đã chết, mà còn bị ăn thịt. Những kẻ ăn thịt họ cũng không có kết cục tốt đẹp. Vì vậy mới xảy ra chuyện những người liên quan lần lượt chết thảm. Khóe mắt của Trương Khâm Trạch vẫn chảy máu, sắc mặt anh ta càng lúc càng tệ hơn. Tôi biết anh ta đã không còn đường sống.
Tôi không mắng chửi mà chỉ thong thả trò chuyện. Hàng xóm của tôi cũng không phải người vô tội. Ông ta thường xuyên trộm đồ của tôi. Sau khi xác nhận hiệu quả của độc dược, tôi bắt đầu suy nghĩ cách rớt ông ta. Chặt đầu ông ta thì quá dễ dàng. Cái chất đó quá nhanh, tôi đã nghiên cứu một chút. Sau đó, tôi cắt một miếng thịt từ cơ thể của một đối tượng thí nghiệm. Đêm hôm đó, tôi cố ý dẫn ông ta ở lại hành lang thêm một lúc. Quả nhiên, hàng xóm Trần Hồng đã đến cướp tôi. Trong lúc đó, ông ta còn không ngừng chế nhạo tôi, gọi tôi là đồ vô dụng, kẻ tàn phế. Tôi chợt nghĩ ra một điều thú vị, không nhịn được cười và nói, này anh, tôi nói cho anh một bí mật nhé. Thật ra, người phân tích cho anh cũng chính là tôi. Những lời đó dần trở nên mơ hồ không rõ ràng. Ông ta trông vừa mơ hồ vừa hoang mang. Tôi nhẹ nhàng giải thích thêm. Tôi không phải dân chuyên nghiệp, nên hơi lo lắng, có chút sợ hãi. Khi tháo dỡ thì xảy ra sự cố, khiến dụng cụ bị hỏng. Một vị khách không mời đã xuất hiện. Chính là tên sát nhân bị bắt giữ trước đó. Tôi đang đứng trên thang, không ngờ hắn đột ngột xông vào. Chắc hẳn hắn đã ngửi thấy mùi. Ngay khi xông vào, hắn không kiềm chế nổi và ăn ngấu nghiến thi thể của hàng xóm tôi. Tôi thở dài. Chỉ là tôi không ngờ hiệu quả của thuốc độc thế hệ thứ hai lại kém như vậy. Hắn vẫn còn giữ lại một chút lý trí. À, quên chưa giải thích cho anh. Thuốc độc thế hệ đầu tiên có hiệu quả tốt nhất. Ăn vào là chết ngay lập tức. Giống như tình trạng của anh bây giờ. Nếu anh chết, anh sẽ trở thành thế hệ thứ hai. Nếu ai ăn anh, thời gian chết sẽ kéo dài thêm nửa ngày. Thế hệ thứ ba cũng sẽ như vậy. Tên sát nhân kia ăn thịt hàng xóm của tôi. Đã là thế hệ thứ tư, hắn vẫn còn chỉ nhớ, biết mình cần làm gì. Vì vậy, khi thấy tôi bước vào, hắn sợ hãi, quay đầu nhìn tôi với ánh mắt kinh hoàng. Tên sát nhân liên hoàn đó muốn giết tôi để bịt đầu mối. Tôi sờ vào cổ mình, thở phào nhẹ nhõm. Ôi trời, xin nữa thì thất bại. May mà tôi không ngốc. Tôi đã nói với hắn một câu. Câu nói đó đã cứu mạng tôi. Anh còn muốn biết tôi đã nói gì không? Sắc mặt của Trương Khâm Trạch bắt đầu thay đổi. Tôi biết hắn chẳng còn sống được bao lâu nữa. Nghĩ đến sự ngạo mạn và tự cao của hắn, tôi không khỏi có chút hạ hê, nói. Tôi đã nói với kẻ sát nhân rằng tôi sẽ không tranh giành với anh đâu. Không ngờ tình cảnh lúc đó, nói là lời tôi có tác dụng. Chi bằng nói rằng chính chất độc đã hủy hoại hắn. Tên sát nhân xui xẻo đó không còn để ý đến tôi nữa, nhưng lại quay sang ăn xác người hàng xóm của tôi. Hắn ăn ngấu nghiến, trông có vẻ thỏa mãn lắm. Lúc đó, tôi đã có chút lo lắng. Nếu hắn đi tự thú và khai ra tôi thì tôi sẽ gặp rắc rối lớn. Vì vậy, nhân lúc hắn đang điên cuồng ăn, tôi đã phản đòn, tố cáo hắn. Trương Khâm Trạch ôm cổ đau đớn, cố hết sức thốt ra một từ. Không. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi bất ngờ. Không ngờ Trương Khâm Trạch vẫn còn nói được. Tôi âm thầm tự nhủ rằng mình đã loại bỏ được rắc rối này. Thực ra, tôi vốn không định giết anh đâu, nhưng anh thật sự quá dai dẳng. Nếu không giết anh, tôi sẽ chẳng có cơ hội tận hưởng số tài sản này. Vì vậy, tôi không phải vì bị anh đe dọa mà đưa anh về đây, mà là tôi thật sự muốn anh chết. Đối với những người có ý chí mạnh, thuốc độc cần thời gian để phát huy tác dụng. Uống nước còn giúp xúc tác nhanh hơn. Trương Khâm Trạch như một ngọn đèn cạn dầu, đột nhiên tìm lại chút sức sống, cố gắng gượng để ra ngoài kêu cứu. Nhưng tất cả đều vô ích. Anh ta không thể làm được. Chỉ nghe thấy tiếng cơ thể nặng nề ngã xuống. Chết mà không nhắm mắt. Tôi nở một nụ cười đắc thắng. Sau đó, tôi vượt qua xác anh ta, lấy ra chiếc hộp đầy vàng từ ngăn cách trong phòng. Một luồng khí phả vào mặt tôi. Tôi không để ý, vui sướng ôm những thỏi vàng mà hôn lên chúng. Bỗng cổ họng tôi khô khốc, máu bắt đầu tràn ra từ khóe miệng, ý thức trở nên mơ hồ. Tôi kinh ngạc nhìn thi thể của Diêu Minh. Anh thật là... Diêu Minh ngay từ đầu đã có ý định giết tôi. Anh ta hiểu rõ tính cách tôi, chắc chắn sẽ lạm dụng thứ thuốc độc này. Vì thế, anh ta đã bơm khí độc hóa học vào chiếc hộp. Sợ chưa đủ liều lượng, bề mặt những thỏi vàng cũng được phủ thêm chất độc. Đúng là tính toán kỹ lưỡng. Tôi không hề cảnh giác, không nhận ra điều gì bất thường. Đến khi tôi nhận ra, thì mọi thứ đã quá muộn. Trong sự nuối tiếc và hối hận vô tận, tầm nhìn và ý thức của tôi dần chìm vào bóng tối, cuối cùng trở về với cõi vĩnh hằng.